sao trong đôi mắt anh còn dương động nét ưu tư buồn bã? Có phải chăng chỉ vì em là một cô gái hàng di mộc mạc trong manh áo quê nghèo? Anh nói yêu em mà sao trăng nước lạnh tiêu điều? Anh xin thề có trời cao chân giam, anh yêu thật tình chiếc áo hàng di. Áo em nghèo dệt bằng tơ tầm xứ sở, sờn tố rách dai da bằng chỉ quê hương. Vì như anh có thương được thì thương, chớ đừng khinh bạc mà tôi lòng. Thành thật như mặt trăng đang sáng ngời trên biển Bắc. Nếu ai đổi thay lòng dạ thì sẽ như dần trăng kia lặng mất ở non đồi. Anh thề quyết sẽ thương em mi trọn kiếp mi trọn đời. Giữ những lời anh vừa nói đó để sau này đừng làm khổ người ta. Áo anh sức chỉ đường ta, do anh chưa có mẹ già chưa khâu. Áo anh sức chỉ đã lâu, em đừng nghĩ ngại để sầu cho anh.